Bạn biết không, những người này đang ngâm mình vào bùn. Vậy trong bùn có gì mà họ lại làm vậy? Hãy cùng xem đến cuối video để biết. Nhưng trước tiên bạn thấy chú cún này dễ thương, hãy nhấn like và đăng ký kênh. Đây là bùn khoáng. Việc tắm trong này không chỉ giúp thư giãn mà còn là bí quyết làm đẹp hàng đầu. Bùn khoáng chứa hàng loạt khoáng chất như lưu huỳnh, kẽm và canxi đến giúp làm sạch da, giảm căng thẳng và thải độc hiệu quả. Tắm bùn khoáng giúp tuần hoàn máu tốt hơn, giảm đau cơ và phục hồi năng lượng. Một liệu pháp hoàn hảo từ thiên nhiên. Bạn đã thử trải nghiệm tắm bùn khoáng chưa? Hãy để lại bình luận.